Đi đám cưới bạn thân theo kiểu ố về, thanh niên diện váy cưới lên sân khấu đọ nhan sắc với cô dâu. Lời thơ và trong lòng thơ Đám cưới là ngày vui trong cuộc đời mỗi người, mà đã vui thì cũng không thể thiếu những lũ bạn thân cực nhây cực lầy lội đến để tấu hài, tăng thêm phần thú vị trong bữa tiệc hạnh phúc. Mới đây thì một đoạn clip chia sẻ lên mạng với cách đi ăn đám cưới của bạn thân khiến dân mạng cười ra nước mắt. Được biết là sau khi quan khách đã rời tiệc cưới thì lúc đó cũng chính là thời điểm dành cho các thanh niên quẩy cực sung. Chả biết bằng cách nào mà hai thanh niên kia đã diện luôn chiếc váy của cô dâu lên người, đứng trên sân khấu nhảy như muốn dằn mặt với cô dâu rằng: "Ai bảo mày đám cưới trước tao?" Lời thơ vẫn trong lòng thơ. Ê, làm gì vậy? Mẹ biết mẹ buồn đó. Cuối cùng thì nhìn không biết ai là khách, ai là cô dâu luôn. Mẹ mà biết chắc buồn hai anh lắm. Một số bình luận của dân mạng để lại như sau: đúng là chỉ có những đứa bạn thân mới nghĩ ra mấy trò như vậy. Cô dâu mà không đeo vàng chắc tôi không biết ai là cô dâu luôn đó. Nhìn ổng mặc cái đầm cưới mà như muốn buông lụa cái giới tính luôn hả? Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh Tin Ngắn 3 Phút để cập nhật những thông tin nóng hổi mỗi ngày nhé.